Ở đây anh em hay chơi máy bay dòng Su, những dòng máy bay của Nga, Su-27, Su-30, Su-34 hoặc là những cái dòng MiG. Các dòng hiện đại của Mỹ như là F-22, F-35 thì anh em đều có thể tự làm được để mà chơi. Máy bay thì mình đều làm dựa trên cái thiết kế của máy bay thật, thiết kế của nó khí động học rất là tốt, tốc độ bay rất là cao. Còn cách bay thì có nhiều cách, kiểu như là bay biểu diễn, bay nhào lộn hay là bay treo lơ lửng như trực thăng ấy, như là máy bay bình thường. Thì anh em mình đa phần sân mình đều thích tốc độ trẻ mà. Có rất là nhiều chất liệu nhưng mà chủ yếu anh em đây là thiết kế bằng các loại xốp đặc trùng riêng. Nó có khả năng chịu lực tốt, đó là cái chất liệu làm thân vỏ máy bay. Còn gia cố bằng các cái thanh carbon ở bên trong, nó cứng. Mỗi một viên pin thì bay được khoảng tầm 3 đến 5 phút. Và mỗi lần thì như bản thân mình thì bay khoảng tầm 6-7 viên. Trung bình anh em mang khoảng tầm từ 5-10 viên bay trong một buổi chiều. Nó sẽ có một cái tay điều khiển, nó cái bộ thu nhận sóng. Xong đó thì từ cái bộ thu nhận sóng, bộ thu sóng đó thì nó sẽ chuyển tín hiệu qua các cái động cơ rồi là các cái bộ phận lái. Như bản thân mình thì sau mỗi một cái tuần làm việc mình cảm thấy nó mệt mỏi, căng thẳng, thì khi mà cái máy bay do mình tự làm được, nó bay lên trời thì mình cảm thấy nó rất là sảng khoái, rất là thoải mái, rất là tự do ấy.